Tưởng tượng xem, đây là một chuyến máy bay bị ma ám. Hãy lựa chọn một vị trí bạn xem là an toàn nhất. Trong khi đó con ma sẽ đến thăm 10 vị trí. Tức là trong số những người xem video này, chỉ có một nữa là có thể vượt qua. Bây giờ bạn đã chọn được chỗ ngồi ăn ý chưa? Bắt đầu nào! Còn ai chưa bị bắt không? Thế thì bạn quá may mắn, nhưng liệu bạn có thể trụ được bao lâu? Ai còn sống sót nhớ đăng ký nha. Để mình xem ai giỏi thế. Vậy bạn chọn ghế số mấy dị?